Đà Nẵng thức dậy rất sớm. Khi mặt trời còn đang lấp ló phía biển Đông, những tia nắng đầu tiên vừa chạm lên mặt nước sông Hàn, thành phố đã bắt đầu chuyển mình bằng những nhịp điệu quen thuộc. Tiếng xe máy lướt nhẹ trên đường, tiếng chổi tre của cô lao công quét lá bên vỉa hè, tiếng người gọi nhau ý ới ngoài chợ sớm. Và đâu đó, trong cái không khí dịu dàng còn đẫm hơi sương của buổi ban mai, hương cà phê đã âm thầm lan tỏa. Người Đà Nẵng uống cà phê như một thói quen. Nhưng nếu nhìn kỹ hơn, đó không chỉ là một thói quen, mà còn là một cách sống. Ở Đà Nẵng, quán cà phê không nhất thiết phải sang trọng. Có khi chỉ là vài chiếc ghế nhựa thắp đặt bên lề đường, một chiếc bàn gỗ cũ kỹ dưới tán cây bằng già. Có khi là một quán cóc nằm nép mình trong con hẻm nhỏ, nơi tiếng chim sẻ ríu rít còn nhiều hơn tiếng nhạc phát ra từ chiếc loa cũ treo trên tường. Người Đà Nẵng bước vào quán cà phê buổi sáng không vội vàng như nhiều thành phố lớn khác. Họ gọi một ly đen đá, một ly bạc xỉu hay một ly cà phê sữa nóng, rồi ngồi đó chậm rãi. Cái chậm ấy không phải vì họ không có việc để làm, mà bởi họ hiểu rằng một ngày mới cần bắt đầu bằng vài phút bình yên dành cho chính mình. Có những bác hưu trí sáng nào cũng đến đúng một góc quen thuộc. Tờ báo giấy được mở ra, chiếc kính lão được đặt ngay ngắn trên sống mũi. Họ đọc tin tức, nhâm nhi cà phê và thỉnh thoảng gật đầu chào những người bạn cùng tuổi vừa bước vào quán. Có những anh xe công nghệ tranh thủ ghé quán trước khi bắt đầu cuốc xe đầu tiên trong ngày. Một ly cà phê đậm đặc như tiếp thêm năng lượng cho hành trình mưu sinh phía trước. Có những nhân viên văn phòng, những giáo viên, kỹ sư, công nhân hay sinh viên. Họ đến quán không chỉ để uống cà phê mà còn để gặp nhau, để hỏi thăm vài câu chuyện gia đình, để nói với nhau vài điều rất đời thường mà đôi khi cả ngày bận rộn không còn dịp nhắc tới. Ở Đà Nẵng, người ta có thể ngồi hàng giờ bên ly cà phê mà không thấy phí thời gian. Bởi cà phê nơi đây không đơn thuần là một loại đồ uống. Nó giống như một khoảng lặng, một nhịp nghỉ giữa cuộc sống đang ngày một nhanh hơn. Tôi từng ngồi ở một quán cà phê ven sông Hàn vào một sáng mùa hè. Trước mặt là mặt nước xanh lấp lánh ánh nắng. Xa xa là cầu rồng vẫn còn ngái ngủ sau một đêm dài. Bên cạnh tôi, hai ông lão đang nói chuyện về một trận bóng đá từ mấy chục năm trước. Ở bàn khác, vài người trẻ đang bàn về công việc và những dự định tương lai. Mỗi bàn một câu chuyện, mỗi ly cà phê một tâm trạng, nhưng tất cả đều có chung một vẻ thư thả rất Đà Nẵng. Thành phố này dường như chưa bao giờ thích sự ồn ào quá mức. Người Đà Nẵng cũng vậy. Họ sống chân thành, cởi mở và vừa đủ. Ngay cả cách uống cà phê cũng phản ánh phần nào tính cách ấy. Không phô trương, không kiểu cách, không chạy theo những trào lưu nhất thời. Một ly cà phê ngon trước hết phải là ly cà phê hợp khẩu vị. Một quán cà phê đẹp trước hết phải là nơi khiến người ta cảm thấy dễ chịu. Có lẽ vì thế mà những quán cà phê cóc ven đường vẫn tồn tại giữa thời đại của những quán cà phê hiện đại với máy lạnh, kính trong và ánh đèn sang trọng. Chúng tồn tại như một phần ký ức của thành phố. Người Đà Nẵng yêu biển, yêu những cây cầu, yêu dòng sông Hàn chảy qua lòng phố. Và dường như họ cũng yêu cả những buổi sáng bình yên bên ly cà phê quen thuộc. Có người từng nói rằng muốn hiểu một thành phố, hãy nhìn cách người dân của nó uống cà phê. Nếu điều đó là đúng, thì Đà Nẵng hiện lên qua ly cà phê buổi sáng như một người bạn hiền lành và tử tế. Một thành phố biết sống chậm giữa nhịp sống hiện đại. Một thành phố mà ở đó, người ta vẫn còn đủ thời gian để ngồi xuống, nhấp một ngụm cà phê, nhìn nắng lên trên sông Hàn và mỉm cười với một ngày mới. Và có lẽ, chính từ những buổi sáng bình dị ấy, người Đà Nẵng đã giữ cho mình được nét ung dung rất riêng. Một nét đẹp lặng lẽ mà bất cứ ai từng ghé qua cũng khó lòng quên được.